Chào cả nhà. Bữa nay mình làm bánh hẹ nè các bạn. Ngon lắm quý vị ơi. Hẹ này mình trồng ở ngoài sau vườn nhà mình đó. Hẹ nhiều quá mình làm bánh hẹ ăn. Con gái của mình đó, nó phụ mình làm. Đây là bánh mà mình học của mẹ mình hồi còn nhỏ. Bây giờ mình dạy lại con gái của mình làm. Bắt đầu làm nha. Trộn bột trước. Cho một gói bột gạo với là 3 muỗng canh bột nếp. Tác dụng của bột nếp á, là cho cái da của nó đừng có cứng quá. Sau đó mình nấu cái nồi nước sôi, mình vừa đổ vô vừa trộn cho đều, cho cái bột nó kết dính lại. Khi nào mà thấy còn bột thì cứ đổ tiếp, kết dính lại hết thì được rồi đó. Rồi bắt đầu bỏ vô máy quay. Trước khi bỏ vô bỏ thêm mấy muỗng canh dầu vô, bỏ vài giọt màu hồng thực phẩm vô cho cái vỏ bánh nó đẹp. Rồi quậy tới chừng nào mà cái bột nó đều hết đó là được. Nếu mà mình không có máy thì mình nhồi bằng tay cũng được, nhưng mà phải đợi nó nguội nha, chứ nóng quá phỏng tay đó. Hẹ này là mình hồi tối sắc rồi á, tại vì phải rửa để ráo cho nó khô, chứ có nước thì mình gói rất là khó. Cho 1 muỗng cà phê muối và 1 muỗng cà phê bột ngọt và 1/4 muỗng cà phê baking soda. Cái baking soda là tác dụng cho cái hẹ nó được xanh, không có bị vàng. Và 5 muỗng cà phê dầu. Trộn đều rồi bắt đầu gói. Bánh lớn nhỏ thì tùy ý mình, muốn lớn thì mình ngắt lớn, nhỏ thì nhỏ. Mình giò tròn. Sau đó mình xay từ ở ngoài đi vô, từ từ cho nó giống cái chén vậy á. Rồi bắt đầu mình gói. Bây giờ mình hấp bánh nha. Hấp khoảng 15 phút là xong rồi đó. Bánh này mình hấp xong rồi các bạn thấy đẹp không? Bây giờ để mình ăn thử nha. Trời ơi, ngon lắm các bạn ơi. Các bạn mình làm thử đi. Làm thử lần ăn thử rồi, rất là ngon, rất là mềm. Chào tạm biệt các bạn nha. Bye bye.